Thể mọi người chưa biết nhưng mà có một hàng nem chua rất ngon nằm trên phố Khâm Thiên. Ở đây buổi chiều thì siêu đông khách luôn. Cô bán hàng xởi lởi dễ thương cực kỳ. Hỏi ra mới biết cô bán ở ngõ chợ Khâm Thiên mười mấy năm rồi, nhưng mà giờ mới chuyển địa chỉ ra đây. Nem ở đây sẽ là loại nem bọc bột chiên xù. Bình thường thì tôi không thích ăn cái kiểu vỏ chiên xù này lắm đâu, nhưng ở đây ngon. Vỏ ngoài giòn rụm, bên trong là nem thịt ăn dẻo dẻo, ngọt ngọt và nhất định phải chấm kèm với cái tương ớt bất bại này. Tuy khá là cay đấy nhưng ăn cuốn cực. Chính xác là nhờ cái nước chấm này sẽ làm nem ngon hơn này. Ngoài nem ra thì tôi khá ưng lạp xưởng tươi ở đây. Cái nào cái này béo ú nung nính, lạp xưởng mềm, bên trong vẫn giữ được độ ẩm. Ăn ngon mà vị nó cũng khác các hàng bán lạp xưởng tươi công nghiệp. Tôi thấy bạn nào cũng gọi một đĩa phô mai que vì chắc món này cũng được ưa chuộng ở đây. Bên trong nhân phô mai nhiều lắm, nhưng tôi lại không phải là đứa thích phô mai nên thấy món này cũng bình thường. Menu cũng nhiều món và tôi thấy giá cũng khá rẻ đấy chứ. Cô ý thì bắt đầu mở hàng tầm 3 giờ chiều thì phải, nhưng mọi người cứ đến 4 giờ cho chắc ăn nhé.